Mùa đông năm 1939, Liên quân kháng Nhật Đông bước vào giai đoạn khó khăn nhất. Hàng chục nghìn quân Quang Đông Nhật Bản điên cuồng bao vây. 40.000 nhân lực quân kháng Nhật trong thời điểm cao trào giảm xuống còn hơn 2.000 người. Đấu tranh giữa ranh giới chết chóc. Mọi người, chúng ta không phải thổ phỉ, cũng không phải loạn phỉ. Chúng ta là quân kháng Liên đánh bọn Nhật. Kháng Liên vẫn chưa xong. Tư lệnh Dương vẫn còn. Thà làm ma cầm dao còn hơn làm nô lệ mất nước. Thà làm ma cầm dao không làm nô lệ mất nước. Thà làm ma cầm dao không làm nô lệ mất nước. Thà làm ma cầm dao không làm nô lệ mất nước. Từ năm 1931 tới Mãn Châu vẫn luôn đánh với cái gọi là đội quân kháng Liên của Trung Quốc. Năm đó, chúng là đội quân đấu tranh được tổ chức từ thổ phỉ, tản binh, thợ săn, đến cả nông dân. Xưng có tới 40.000 người. Nhưng đến bây giờ vẫn còn dây dưa tới quân Quang Đông ta, thuận lợi xuất quan tác chiến. Kishitani, cậu đoán còn cần bao lâu nữa mới có thể thực hiện tiêu diệt hoàn toàn? Kishitani, Ryuichi, thủ lĩnh đặc vụ của chính quyền Tam Giang của quân Nhật, hướng theo tình báo của tôi, liên quân ba cánh của địch đã sớm tan rã. Một bộ phận đã đầu hàng và phản bội, một bộ phận thì theo phe Nga. Số còn lại chia nhỏ thành từng nhóm dưới trăm người tản ra đánh du kích. Tổng quân số chưa đến 2.000. Tôi tin rằng sẽ sớm tiêu diệt được toàn bộ chúng. Kishitani, cậu đi theo tôi. Trung Quốc có một câu cổ ngữ: bắt giặc trước tiên phải bắt vua. Muốn tiêu diệt một đội quân, phương pháp hiệu quả nhất là tiêu diệt thủ lĩnh của chúng, khiến chúng mất đi tinh thần chiến đấu, trở thành một đám rời rạc. Vì vậy, tổng bộ lần này đặt tên kế hoạch Thanh Trừng 3 năm là kế hoạch đánh hổ. Hiện tại, 3 con hổ đông bắc của kháng Liên đã bị chúng ta tiêu diệt. Triệu Vương, Nhị Hổ. Đầu của hai thủ lĩnh này đã ở đây rồi. Bây giờ chỉ còn lại kẻ cứng đầu nhất, xảo quyệt nhất, cũng là con hổ trắng dữ nhất. Hắn là Dương Chấn Sơn. Dương Chấn Sơn. Vừa chân thành vừa dũng cảm lại có tài thao lược. Cuối cùng vẫn kiên cường, chẳng thể khuất phục. Thân đã chết, thần hồn vẫn linh thiêng. Hồn phách kiên cường, trở thành quỷ hùng. Con nuôi tư lệnh, đội trưởng cảnh vệ đội kháng Liên, Tân Hữu Quang, Bảo Trung. Cha bảo chúng ta qua đây mai phục đánh Nhật. Sao em còn có tâm trạng ở đó ngâm thơ thế? Con nuôi tư lệnh, đội trưởng quân kỵ binh kháng Liên, Dương Bảo Trung. Em nói này anh cũng không phải chứ? Cả đời này chỉ vì thiếu học mà chịu thiệt. Anh có biết lời em vừa nói có ý gì không? Sống làm anh hùng, chết cũng phải làm quỷ hùng. Đây chính là tinh thần đánh Nhật mà tổ tiên truyền lại cho chúng ta. Có tinh thần này, có bao nhiêu bọn Nhật cũng không sợ. Nói xem, khoảng thời gian này chúng ta bị bọn Nhật bao vây mà trốn khắp nơi. Con nuôi tư lệnh, lãnh mai, trong lòng anh chán chết khó khăn lắm. Cha bảo chúng ta ra đây phục kích. Tôi phải bày tỏ một chút cho thỏa. Hai người làm việc nhanh tay một chút, bọn Nhật sắp đến rồi. Chỉ biết tám chuyện, lỡ việc lớn thì sao? Yên tâm đi, ba chúng ta lớn lên cùng nhau từ nhỏ, con không hiểu ý nhau sao? Đảm bảo không làm lỡ việc.
Chị cầm lên là được rồi. Không lỡ việc đánh bọn Nhật đâu. Tuy chỉ là một trận phục kích, cũng không được sơ ý, nhất định phải chú ý an toàn. Không sao. Chị nhìn thấy chưa? Cha ngồi ở đó. Cha là hổ thần. Chúng ta đảm bảo không sao. Nhưng nói đi nói lại, lỡ như em không may hy sinh, vẫn còn 2 người mà. 2 người phải chăm sóc cho cha. Không được nói bừa. Ba chúng ta đã nói rồi, mãi mãi không được chia xa. Không ai được chết. Lãnh Mai nói đúng. Năm đó chúng ta kết nghĩa anh em, cùng sinh ra tử, mãi mãi không chia ly. Quét dọn chiến trường rõ. Không nghiện. Đánh xong rồi. Các đồng chí, chủ nghĩa đế quốc Nhật Bản sau thời gian dài chuẩn bị và lên kế hoạch kỹ lưỡng, chúng đã ngang nhiên phát động sự kiện 18 tháng 9. Chúng muốn diệt vong Trung Hoa ta, xóa bỏ dân tộc của ta, muốn biến Trung Quốc thành thuộc địa của Nhật Bản. Chúng ta là đội kháng liên Đông Bắc, cùng với hàng chục triệu đồng bào cả nước, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc, đã tiến hành cuộc đấu tranh kiên cường với bọn Nhật, giáng đòn mạnh vào bọn xâm lược. Hiện giờ, bọn Nhật bị chúng ta cản trở nên không vào được quan nội, nên chúng sốt ruột. Mà đã sốt ruột, chúng phải điều động một lượng lớn quân đội, hết lần này đến lần khác tổ chức các cuộc truy quét ta, thực hiện cái gọi là kế hoạch 3 năm trị an. Nhưng tình hình hiện tại, các đồng chí cũng đều biết, rất bất lợi cho lực lượng kháng liên của ta. Rất nhiều đơn vị của ta đã bị tiêu diệt. Tổ chức đảng ở hơn chục huyện đã bị tàn phá nghiêm trọng. Thậm chí còn xuất hiện rất nhiều kẻ phản bội. Cho nên, thưa các đồng chí, trước tình hình hiện nay, chúng ta quyết định tiến hành Tây Chinh, thực hiện chiến lược di chuyển. Chỉ cần chúng ta nhanh chóng liên lạc với quan nội, sẽ có được sự ủng hộ lớn từ quan nội. Về những ngày tháng kháng liên, sẽ dễ dàng hơn. Càng vào lúc này, chúng ta càng phải vững tin, kiên trì kháng Nhật, cùng chung chí hướng, cùng nhau dồn sức. Chúng ta diệt được thêm một tên Nhật, thì sẽ bớt thêm một tên vào quan. Dương Chấn Sơn này được coi là lãnh tụ tinh thần của bọn kháng liên. Hắn chính là kẻ thù lớn nhất của chúng ta, cũng chính là kẻ thù chúng ta muốn tiêu diệt nhất. Mời xem. Dẫn dắt đội quân kháng liên của hắn phá hủy tuyến đường sắt của chúng ta ở phương Bắc, cây cầu, tấn công các cứ điểm quân sự của ta, kho hậu cần,
ngân hàng, gây ra tổn thất nghiêm trọng cho đế quốc. Từ năm 1931, chúng ta đã truy quét hắn liên tục, cho đến nay đã tròn 10 năm. Tư lệnh quân Quang Đông đã thay 3 lần. Đáng tiếc là vẫn không tiêu diệt được hắn. Đây là nỗi nhục của quân Quang Đông chúng ta. Tên này luôn hành tung thần bí khó lường. Vừa rồi tôi nhận được báo cáo, Dương Chấn Sơn lại khiến tôi mất 5 binh sĩ Đại Nhật Bản. Chỉ có tiêu diệt được Dương Chấn Sơn, Đông Bắc mới có thể yên ổn. Người Trung Quốc mới phản kháng quân Nhật, và quân Quang Đông chúng ta mới có thể thuận lợi tiến vào nội quan tác chiến. Kishitani, tôi có tin vui muốn nói với cậu. Hiện nay tên Dương Chấn Sơn này đã bị tư lệnh Gia Phu của đội chinh phạt vây chặt ở khu vực Thông Thành. Hắn đã bị chúng ta dồn vào đường cùng. Lần này chúng ta tuyệt đối sẽ không để hắn chạy thoát nữa. Tôi sẽ tập trung tinh nhuệ của quân Quang Đông, tiêu diệt Dương Chấn Sơn. Kishitani, hãy lấy đầu của Dương Chấn Sơn về. Cậu có tự tin không? Tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Tư lệnh, đội này đã Tây Chinh thất bại vài lần. Điều này chứng tỏ con đường Tây Chinh vô cùng gian hiểm. Nếu chúng ta đi thì nên cử ai đây? Đúng, con đường Tây Chinh này đúng là không dễ đi. Nhưng nó liên quan tới mệnh vận sống còn của Kháng Liên chúng ta. Dương Bảo Trung, có. Nhiệm vụ lần này sẽ do con dẫn đội kỵ binh hoàn thành. Có tự tin không? Có. Tư lệnh, tham mưu trưởng, Dương Bảo Trung kiến hoàn thành nhiệm vụ. Dương Bảo Trung, nhân cơ. Cờ hổ không rơi, kháng Nhật không bại. Em thấy dạo này sức khỏe cha không tốt, cứ ho mãi. Chị bảo cha ít hút thuốc thôi. Yên tâm đi, chị sẽ chăm sóc cho cha. Em và Hữu Quang nói gì với ông ấy cũng không nghe. Cha chỉ nghe chị. Có chị ở đây, em yên tâm. Lần Tây Chinh này chị và Hữu Quang đều không ở bên em. Đừng có chuyện gì cũng dở tính, đừng bướng bỉnh. Được rồi, chị đừng càm ràm nữa. Em đâu phải trẻ con. Bảo Trung, chuyến Tây Chinh lần này nguy hiểm. Anh không ở bên em, nhất định phải chăm sóc bản thân. Anh Quang, anh yên tâm, chờ tin tốt của em. Được. Cha, mau tới cứu con. Bảo Trung, nhớ lời cha nói. Cầm súng nhắm chuẩn vào mi tâm của nó, đừng chớp mắt. Con không dám. Cha mau nổ súng đi. Giữ vững, con trai nhất định phải giữ vững. Bảo Trung, nổ súng. Nổ súng. Bảo Trung,
Nổ súng! Nổ súng! Bảo Trung, chuyến Tây Chinh không dễ dàng. Bọn Nhật nhất định sẽ nhằm vào chúng ta. Còn nhớ lúc nhỏ đi săn với cha không? Gặp chuyện phải bình tĩnh. Nhiệm vụ của con chính là thoát khỏi vòng vây của bọn Nhật, nhanh chóng liên lạc với quan nội. Phá vòng vây phía đông. Phá vòng vây phía đông. Giết! Cưỡi ngựa lớn rong ruổi đại tuân. Dương cờ đỏ. Giết giặc Nhật. Cưỡi ngựa lớn rong ruổi đại tuân. Dương cờ đỏ. Giết giặc Nhật. Lão Hà!
Tam Giang Hạo. Bảo Trung, cờ không đổ. Cờ hổ không đổ. Kháng Liên không bại. Quân Nhật áp sát biên giới. Trại bí mật bị phá hủy, lương thực cũng hết rồi. Mọi người có ý kiến gì không? Trại trưởng quan, theo tôi thấy tình hình này, Kháng Liên rất khó vượt qua mùa đông này. Chúng ta nên xuống núi thôi. Cậu, bọn Nhật đều là thứ khốn nạn. Giết người phóng hỏa, làm hại nhân dân, chúng ta dù đói chết, lạnh chết, cũng phải xuống núi. Kháng Liên thoát khỏi cái chết bao nhiêu lần, lần này không vượt qua được ư? Các người còn muốn xuống núi thật à? Tư lệnh đã cử Bảo Trung đi Tây Chinh. Chỉ có liên lạc được với quan nội, Kháng Liên sẽ có hy vọng. Sau này ai còn nhắc tới chuyện xuống núi, tôi sẽ bắn kẻ ấy. Sao thế? Mai Tử bỏng hả? Không sao. Tư lệnh, mấy ngày nay trong lòng con cứ thấp thỏm, cũng không biết bọn Bảo Trung rốt cuộc có phá được vòng vây không. Lãnh Mai, cháu đừng nghĩ lung tung. Mấy người hữu quan ra ngoài điều tra vẫn chưa về, chờ nó về sẽ biết. Chỉ cần thoát khỏi sông Liêu là không sao. Tôi vừa nhận được tình báo, đội kỵ binh thép máu đi Tây Chinh của Dương Chấn Sơn đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Gia Phu đã cắt đứt mọi liên lạc của hắn với bên ngoài. Hắn sẽ bị cô lập, không có cứu viện, chắc chắn tử trận. Tướng quân, đây thật sự là tin tức làm tôi phấn chấn. Thầy Gia Phu là giáo quan vô cùng kính trọng, thầy còn học tại học viện lục quân. Rất tốt, quả là thầy giỏi dạy trò giỏi. Vì thế cử cậu đi Thông Thành, có thể giúp Gia Phu một tay. Kishitani Ryuichi có. Tổng chỉ huy bổ nhiệm cậu làm tham mưu trưởng tiêu diệt phiến loạn quân đoàn Quang Đông, phối hợp với tư lệnh Gia Phu tiêu diệt ba quân Kháng Liên. Mong cậu mau chóng mang đầu của Dương Chấn Sơn đến gặp tôi. Hắn sẽ trở thành món quà mừng.
Chúc mừng sinh nhật lần thứ 39 của Thiên Hoàng. Phải. Bác Dương. Bác Dương, sao vậy? Ai bắt nạt con à? Nói với bác đi xử lý nó. Là anh Bảo Trung. Anh Bảo Trung con về rồi à? Không có. Trước khi đi anh Bảo Trung nói với con, chờ Xuân đến, tay con sẽ dài ra, dài như cây nấm vậy. Nhưng con vừa hỏi họ rồi. Họ nói tay con sẽ không dài ra được nữa. Anh Bảo Trung lừa con. Chuyện này à? Nào, bé con à, bác nói với con, anh Bảo Trung không lừa con. Nhưng nó cũng quên nói với con, tay nhỏ của con phải chờ qua xuân, bác sẽ thổi hơi vào cánh tay nhỏ của con, vậy nó mới có thể dài ra được, như cây nấm vậy, dần dần tăng trưởng. Thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Vậy bác thổi đi. Bây giờ thổi thì không linh đâu. Vừa rồi bác đã nói mà, phải qua mùa xuân, bác sẽ thổi cho em, tay nhỏ mới dài ra được. Tốt quá. Vì chờ sau mùa xuân, tay con dài ra là có thể cầm súng, giúp bác đánh bọn Nhật rồi. Đúng. Vậy anh Bảo Trung và chị Lãnh Mai đánh bọn Nhật cùng em được không? Được. Vậy đánh bọn Nhật, con phải nên nghỉ ngơi cho khỏe không? Em nên đi ngủ thôi. Bác cũng phải đi ngủ rồi. Được à? Tạm biệt bác đi. Tạm biệt bác. Được. Ngày mai gặp nhé. Mau đi đi. Tư lệnh, tham mưu trưởng, bọn Nhật tiến hành bao vây quy mô lớn. Đối với quân kháng liên ta, chúng ta lấy ít địch nhiều, tổn thất sẽ rất tàn khốc. Vì cấp bách hiện tại nên lấy lùi, bảo tồn lực lượng. Cho nên tôi đề nghị chúng ta nên rút lui về lãnh thổ Liên Xô trước. Chờ thời cơ chín mùi, chúng ta lại đánh tiếp. Mọi người xem. Lão Quang, chuyện cậu nói cũng không phải không có lý. Nhưng cậu đã từng nghĩ, nếu chúng ta rời đi mảnh đất Đông Bắc này, còn người dân phải làm sao? Hơn nữa, nếu chúng ta rút thật, những quân Quang Đông này không phải có thể giương tay kéo tới Quang Đông, tạo thành bất lợi rất lớn cho việc kháng Nhật của quân ta. Nhưng tôi cảm thấy chúng ta Tư lệnh, về rồi à? Về rồi. Nói. Lúc bắt đầu Bảo Trung rất thuận lợi, dẫn đội kỵ binh đột kích xuống quãng đường, phá mấy cửa ải của bọn Nhật, đánh mãi tới bên sông Liêu. Mỗi năm vào lúc này, sông Liêu đã đóng băng từ sớm. Chỉ cần tìm nơi bọn Nhật canh phòng lỏng lẻo, đi qua mặt băng là có thể qua. Nhưng đến bây giờ sông Liêu vẫn chưa đóng băng. Nghe người dân nói, Bảo Trung dẫn đội kỵ binh đi theo hướng Pháp Khố. Cuối cùng nói toàn quân bị tiêu diệt. Lão Quang, tư lệnh, đi Pháp Khố cũng rất bình thường.
Nếu sông không đóng băng, họ nhất định sẽ tìm đường ra khác. Tư lệnh, con sợ cha lo, nên tới báo cáo trước. Giờ con sẽ đi pháp khố, làm rõ mọi chuyện. Đứng lại. Lão Tào à, xem ra con đường Tây Chính không đi được. Chúng ta phải tự nghĩ cách khác. Ý trời, lão quan, nói lung tung gì vậy? Tham mưu trưởng, qua mấy hôm nữa là ngày gì? Đồng chí rồi. Sông Liêu vẫn còn không đóng băng. Tôi sống lâu vậy rồi, còn chưa thấy chuyện lạ vậy. Được. Cho dù không phải ý trời, vốn hy vọng đội kỵ binh của Bảo Trung có thể xông ra ngoài, liên lạc được với tổ chức. Giờ thì sao? Toàn quân bị tiêu diệt. Chú quan, Bảo Trung giờ sống chết chưa rõ. Chúng ta nên tìm cách cứu Bảo Trung, chứ không phải ngồi đây nói lời nhục chí. Vũ quan, chú không phải đang nói lời nhục chí. Từ trước tới nay đánh nhau với bọn Nhật luôn trong điều kiện gian khổ, tổn thất chiến đấu nghiêm trọng, thậm chí tiếp tế cũng thiếu. Hiện tại, ngay cả nước sông Liêu cũng không đóng băng được, thiên thời địa lợi đều không có. Theo tôi thấy, giờ nên rút lui để bảo toàn lực lượng. Tư lệnh, tôi nhớ lần trước ông từng nói chiến dịch Tây Chinh là nước cờ cuối cùng. Giờ đến nước cờ cuối cũng đi không xong. Quan Kính Sơn tôi chết cũng không sao. Tôi chỉ muốn thay em trại Bắc Đại hỏi một câu. Trận đánh tiếp theo đánh kiểu gì? Chẳng lẽ cứ ở đây chờ chết hết à? Ít nhất cũng phải có một niềm tin chứ. Niềm tin. Được thôi, cậu nói hay lắm. Vậy được, tôi nói cho cậu biết, dù có khổ sở đến đâu, chịu bao nhiêu gian khổ, chúng ta cũng phải đuổi bọn Nhật khỏi Trung Quốc. Đó chính là niềm tin của quân kháng liên chúng ta. Lão quan, nói đến chết, chúng ta đã chết cả 100 lần rồi ấy chứ. Đánh giặc Nhật từ đầu chính là chuyện thắt đầu vào lưng quần mà đi. Chuyện này cậu chẳng lẽ không biết? Giả lại, anh em trại Bắc Đại của cậu, người nào cũng là nam tử Hán, không cần phải lo cho họ. Nói tới rút lui, hôm nay tôi cũng nói với cậu, tại sao tôi không đồng ý với ý kiến của cậu. Cậu đã từng nghĩ quân chúng ta vẫn luôn bám vào tinh thần đánh Nhật. Hơn nữa Dương Chấn Sơn tôi cũng là một cái đinh trong mắt bọn Nhật, cho nên chúng sẽ dùng sức mạnh rất lớn tập trung vào chúng ta, phải khiến chúng không đem được đội khác để đối phó với người chúng ta. Cho nên cho dù không liên lạc được với tổ chức, vậy chúng ta cũng phải đấu đến cùng với bọn Nhật. Đây là cái gì? Đây là gọi kiềm hãm mang tính chiến lược. Hôm nay Dương Chấn Sơn tôi nói lại lần cuối, chỉ cần đầu của Dương Chấn Sơn tôi vẫn còn, chỉ cần tôi còn một hơi thở, tôi sẽ liều đến cùng với bọn Nhật. Nếu nói tới niềm tin, đây chính là niềm tin của tôi. Được, tư lệnh, xem ra tôi đúng đắn khi theo ông. Tôi phục tinh thần này của ông. Vừa rồi toàn là tôi nói bừa. Chiến đấu đến cùng với bọn Nhật, tư lệnh dẫn đội, trại Bắc Đại của tôi sẽ lên đầu tiên. Lão quan này. Được. Tôi nói này, theo tôi, chắc gần đây bọn Nhật đi tuần tra núi rồi. Trại Bắc Đại là cửa vào mật doanh của chúng ta. Cậu phải giữ tinh thần. Được. Bây giờ tôi sẽ về sắp xếp
Đi. Theo tình báo mới nhất, quân Quang Đông đã bắt đầu bước hành động tiếp theo. Mục tiêu lần này chính là tư lệnh Dương của Kháng Liên. Bọn Nhật rất coi trọng lần hành động này, đặc biệt điều động tư lệnh Gia Phu của Dã Chiến đội bảo vệ độc lập từ Trường Xuân, thành lập một đội truy quét tại Thông Thành, và đặt tên cho cuộc truy quét lần này là kế hoạch đánh hổ. Kế hoạch đánh hổ. Nghe cái tên đã biết là nhằm vào tư lệnh Dương. Tỉnh ủy có chỉ thị gì không? Lần này tình thế nghiêm trọng hơn trước rất nhiều. Điều quan trọng hơn là trung tâm hoạt động gần đây của tư lệnh Dương chính là khu vực Thông Thành. Những lần truy quét trước, chúng ta đã mất vài tướng lĩnh chủ chốt, sĩ khí bị tổn thương nặng nề. Tư lệnh Dương là ngọn cờ của quân Kháng Liên. Nếu ông ấy xảy ra chuyện, sợ rằng những binh sĩ Kháng Liên còn lại sẽ như rắn mất đầu. Lão Đỗ, tôi không hiểu. Nếu đã biết sớm như vậy, sao tổ chức không sớm sắp xếp cho ông ấy rút lui? Tổ chức đã nhiều lần truyền đạt chỉ thị, yêu cầu ông ấy nhất định phải rút về phía Bắc, sang lãnh thổ Liên Xô, chờ thời cơ chín mùi rồi quay lại. Nhưng không biết là mệnh lệnh chưa truyền đến, hay là kẻ địch phong tỏa quá nghiêm ngặt, khiến ông ấy không thể rút đi. Hoặc cũng có thể là tư lệnh Dương vốn không có ý định rút về phía Bắc. Tóm lại là đơn vị của ông ấy hiện vẫn đang chiến đấu khắp Liêu Đông. Nếu cứ kéo dài thế này thì nguy cơ rất lớn. Vì vậy tỉnh ủy quyết định cử một đặc phái viên nữa đến gặp tư lệnh Dương và giục ông ấy nhanh chóng rút lui lên phía Bắc. Tôi hiểu rồi. Tôi chính là đặc phái viên đó. Tây Chinh, phá dây thất bại, Bảo Trung và đội kỵ binh toàn quân bị tiêu diệt. Năm nay nước sông Liêu lại không đóng băng, vẫn chảy ào ào. Xem ra ông trời cũng muốn tiêu diệt quân Kháng Liên chúng ta. Đại ca, giờ phải làm sao đây? Tôi đã nói với tư lệnh rồi, lúc này nên tiến hành rút lui chiến lược. Nhưng tư lệnh lại nói phải kìm hãm mang tính chiến lược, muốn đánh tới cuối với bọn Nhật. Cậu, tư lệnh nói đúng, chúng ta liều với bọn Nhật. Đúng, liều với chúng, đánh với chúng. Liều. Tôi cũng muốn chứ. Nhưng đó là vào lúc không có đường lui. Giờ có đường lui, tư lệnh nhất quyết không đi. Trong lòng các người cũng rõ, lần này bọn Nhật hạ quyết tâm thế nào. Muốn tiêu diệt Kháng Liên chúng ta chỉ có vài người, chút trang bị mà đánh với hàng chục người quân Nhật. Điều này rõ ràng là lấy trứng trọi đá. Toàn quân của Bảo Trung đã bị diệt. Tư lệnh chỉ rơi vài giọt nước mắt mà thôi. Nhưng tôi không được. Các người theo tôi bao nhiêu năm, tôi không thể trơ mắt nhìn các người chết. Đại ca, anh không nói với chúng tôi. Lúc đó chỉ một câu nói của anh, đánh bọn Nhật theo tư lệnh, các anh em thầy chết theo anh. Mạng này của chúng tôi là của đại ca anh. Các anh em, có đúng không? Đúng. Nghe đại ca. Ngồi đi. Pháo tử, đọc cái này cho mọi người nghe.